30 kg vàng ròng. Chính xác, đó là xiềng xích được tạo thành để quấn quanh người nữ hoàng trong ngày lễ diễu hành. Với cái nắng gắt của tháng 7 như đang thiếu đốt trên đỉnh đầu của thành Roma. Bà muốn ngã quỵ nhưng không được. Hai lính canh La Mã đang xốc nách bà, ép bà bước tiếp từng mét một, không phải vì họ tử tế. Đế chế La Mã không để bà chết ngay lập tức, họ dùng những đòn tra tấn tâm lý và danh dự của bà. Để hàng vạn con mắt của người dân Palmyra nhìn bà đầy hiếu kỳ và chế giễu, để tâm trí của họ phán xét rằng bà không còn là người anh hùng từng chống lại đế chế mạnh nhất. Chào mừng bạn đến với địa ngục trần gian, cách đế chế La Mã hủy diệt nữ hoàng Zenobia. Sách sử thường kể cho bạn nghe về một câu chuyện rất khác, một câu chuyện đầy tính cổ tích và nhân văn. Rằng hoàng đế Aurelian là một quý ông, rằng ông ta nhìn thấy vẻ đẹp kiêu hãnh của nữ hoàng Zenobia và động lòng trắc ẩn, tha chết, hai từ nghe thật nhân từ. Hoàng đế ưu đãi cho bà được sống trong một biệt thự sang trọng ở ngoại ô Rome, một cuộc sống hưu trí an nhàn, nghe như một ân huệ, đúng không? Bạn đã sai hoàn toàn về câu chuyện ấy. Đó là lời nói dối trắng trợn nhất của đế chế La Mã đã làm. Hãy tỉnh táo lại. Rome không xây dựng đế chế bằng lòng từ bi. Họ xây nó bằng sự tàn nhẫn, lạnh lùng của những con số. Một cỗ máy quân sự tàn khốc như La Mã không bao giờ nuôi kẻ thù. Nếu họ không cắt cổ bạn ngay lập tức, nghĩa là cái xác của bạn ít giá trị hơn sự sống của bạn. Nhưng không phải sự sống của một con người, mà là sự sống của một vật trưng bày. Hãy đặt mình vào ghế của hoàng đế Aurelian. Hãy nhìn vào bàn cân của quyền lực. Nếu lưỡi rìu rơi xuống đầu Zenobia ngày hôm đó, điều gì sẽ xảy ra? Máu đổ, và từ vũng máu đó, một thánh tử đạo sẽ mọc lên. Người dân Palmyra sẽ thờ phụng cái chết của bà. Kháng chiến sẽ bùng nổ. Một cái chết đẹp là xăng đổ vào lửa hận thù. Nó biến người phụ nữ thành bất tử. La Mã đủ thông minh để không phạm sai lầm đó. Thay vào đó, họ chọn một giải pháp tàn độc hơn, tinh vi hơn. Tôi gọi đó là công nghệ triệt tiêu biểu tượng. Họ không muốn giết thể xác bà, họ muốn giết chết huyền thoại về bà. Họ giữ bà sống để thế giới phải chứng kiến sự tầm thường hóa của một vị vua. Họ muốn người dân Palmyra nhìn thấy nữ hoàng chiến binh của mình, người từng thách thức cả đại bảng La Mã. Giờ đây chỉ là một bà nội trợ béo tốt, đi dạo trong vườn hồng, nói tiếng Latin lơ lớ và hàng ngày phải cúi đầu cảm ơn kẻ thù vì đã cho mình ăn. Đó không phải là sự tha thứ, đó là sự sỉ nhục được kéo dài đến vô tận. Và đừng vội nghĩ đây chỉ là chuyện của 2.000 năm trước. Hệ thống này chưa bao giờ chết. Nó chỉ thay da đổi thịt. Hãy nhìn cách thế giới hiện đại đối xử với những kẻ bại trận. Chúng không còn chém đầu công khai. Chúng àm nhục họ trên truyền thông. Chúng biến họ thành trò cười, tước đoạt sự tôn nghiêm của họ cho đến khi công chúng quên mất họ từng nguy hiểm như thế nào. Sự sống sót của Zenobia không phải là phép màu. Đó là một quy trình công nghiệp. Một dây chuyền sản xuất, sự vô dụng được vận hành bởi những bộ óc nham hiểm nhất cổ đại. Và để hiểu La Mã đã bẻ gãy một nữ hoàng như thế nào mà không cần dùng đến kìm kẹp hay than hồng. 2 năm, chính xác là 730 ngày. Đó là khoảng trống im lặng đáng ngờ nhất trong hồ sơ vụ án này. Nữ hoàng Zenobia bị bắt năm 272, lễ diễu hành diễn ra năm 274. Tại sao? Thông thường, một kẻ thù của Rome sẽ bị xử lý ngay lập tức, giam giữ, diễu hành, xiết cổ. Quy trình gói gọn trong vài tuần. Vậy Rome đã làm gì với bà trong suốt 2 năm ròng rã đó? Câu trả lời nằm trong tay những kẻ mặc áo choàng trắng, không phải giáp sắt, các medicus, bác sĩ quân y La Mã. Trong 2 năm đó, nữ hoàng Zenobia không bị ném vào ngục tối bẩn thỉu. Bà bị giam lỏng trong một chế độ quản thúc đặc biệt, không đòn roi, không tra tấn để lại sẹo. Vì sẹo là bằng chứng của sự sợ hãi, còn Rome cần sự phục tùng. Thay vào đó, họ áp dụng một phác đồ tôi gọi là bạo lực dinh dưỡng. Hãy tưởng tượng bạn ngồi trong phòng giam. Bữa ăn được đưa đến đều đặn, trông có vẻ đầy đủ. Bánh mì, cháo loãng, rau củ. Nhưng thiếu một thứ duy nhất, protein. Các bác sĩ La Mã hiểu rất rõ cơ thể con người. Họ biết chính xác lượng calo cần thiết để giữ cho tim bạn đập, phổi bạn thở và làn da bạn vẫn hồng hào. Nhưng họ cũng biết chính xác ngưỡng thiếu hụt để cơ thể bắt đầu quá trình catabolism, dị hóa. Khi thiếu đạm, cơ thể bạn sẽ tự ăn chính nó. Nó sẽ rút năng lượng từ cơ bắp trước tiên. Ngày qua ngày, tuần qua tuần, bạn nhìn vào gương, khuôn mặt vẫn xinh đẹp, mái tóc vẫn óng ả, thần thái vẫn vương giả. Rome cần bạn đẹp, họ cần một nữ hoàng lộng lẫy cho buổi diễn, không phải một bộ xương khô. Nhưng bên dưới lớp da đó, khối cơ cốt lõi đang tan biến. Bạn bắt đầu thấy việc đứng dậy khỏi ghế trở nên khó khăn. Cầm một cốc nước cũng khiến tay bạn run rẩy. Đôi chân từng cưỡi ngựa chiến giờ mềm nhũn như bún. Bạn không bị bệnh,
bạn chỉ đang bị rút ruột một cách khoa học. Họ đang tạo ra một cái vỏ rỗng, một con búp bê sứ kích thước người thật được thiết kế riêng để sụp đổ. Nhưng làm yếu thể xác thôi là chưa đủ. Để bẻ gãy một nữ hoàng, họ cần tấn công vào thứ duy nhất còn sót lại, hy vọng. Và đó là lúc họ mở cánh cửa đưa bà đến đấu trường. Cánh cửa phòng giam mở ra, không phải để thả tự do, mà để đưa bạn đi xem kịch. Họ dẫn bạn đến đấu trường, không phải bị ném xuống hố cát với sư tử, mà được đưa lên khán đài VIP, chỗ ngồi danh dự, có rèm che nắng, có rượu vang, có lính hầu. Một đặc ân? Không, đó là một cái bẫy tâm lý tàn độc hơn mọi đòn roi. Hãy nhìn xuống dưới, giữa tiếng hò reo điên loạn của đám đông, bạn thấy gì? Đó là những tù nhân chiến tranh khác, những vị tướng từng sát cánh bên bạn, những người lính từng thề trung thành với Palmyra. Giờ đây, họ đang bị xé xác, theo nghĩa đen. Bạn nghe thấy tiếng xương gãy vụn dưới hàm răng của những con thú bỏ đói. Bạn thấy ruột gan họ đổ ra trên nền cát trắng xóa. La Mã ép bạn phải nhìn, không được nhắm mắt, không được quay đi. Và đây là lúc cơ chế tâm lý học đen tối nhất của La Mã phát huy tác dụng. Tôi gọi nó là sự nhẹ nhõm độc hại. Trong khoảnh khắc kinh hoàng đó, khi mùi máu tanh sộc lên tận khán đài, não bộ bạn theo bản năng sinh tồn nguyên thủy nhất sẽ tiết ra một ý nghĩ đê hèn mà chính bạn cũng không dám thừa nhận. May quá, không phải là mình. Chính ý nghĩ đó là lưỡi dao cắt đứt cuống họng của lòng tự trọng. Bạn bắt đầu vô thức cảm thấy biết ơn kẻ thù vì đã cho bạn ngồi đây trên chiếc ghế êm ái này thay vì nằm dưới kia. Sự căm thù biến mất, thay vào đó là nỗi sợ hãi tê liệt và lòng biết ơn bệnh hoạn đối với kẻ cầm quyền. Họ không cần đánh bạn, họ chỉ cần cho bạn thấy cái giá của sự không vâng lời và để bản năng sinh tồn tự tay bóp chết ý chí phản kháng của bạn. Sau nhiều tháng ròng rã chứng kiến, tinh thần của nữ hoàng đã vụn vỡ hoàn toàn, cơ thể suy kiệt do thiếu chất, tâm trí tê liệt vì sợ hãi. Lúc này, con búp bê đã hoàn thiện. Đã đến lúc mặc trang phục cho nó, đã đến lúc đeo lên người nó những món đạo cụ tra tấn lộng lẫy nhất để bước ra sân khấu lớn. Giờ đã điểm, sân khấu đã sẵn sàng và con búp bê bước ra ánh sáng. Nhưng khoan đã, đừng tin lời tôi, hãy nhìn vào bằng chứng. Đây là Historia Georgia, một văn bản lạnh lùng được viết bởi chính những kẻ chiến thắng. Dòng chữ này, Vinculis Ores, dây xích vàng, và chi tiết quan trọng nhất, bà cần những người lính đỡ hai bên để bước đi. Tại sao? Vì bà quá sợ hãi ư không? Hãy làm một bài toán vật lý đơn giản. Lấy một cơ thể phụ nữ đã bị bỏ đói protein suốt 730 ngày. Các nhóm cơ lưng, đùi, bụng đã teo tóp đến mức tối thiểu. Bây giờ, hãy khoác lên cái khung xương rệu rã đó bộ áo choàng hoàng gia nặng trịch. Và cuối cùng, chồng vào cổ tay, mắt cá chân bà ta 30 đến 40 kg vàng ròng. Đó không phải là trang sức. Đó là một cái neo. Đó là trọng lực được vũ khí hóa. Mọi tính toán của La Mã trong 2 năm qua đều dồn vào khoảnh khắc này. Khi Zenobia bước đi trên đường phố Rome dưới ánh mặt trời chói chang, bà lảo đảo. Đầu gối bà muốn quỵ xuống, cổ bà oằn đi vì sức nặng của vương quyền. Và ngay khi bà sắp ngã, một bàn tay La Mã đưa ra đỡ lấy bà. Hãy nhìn kỹ hình ảnh đó. Đám đông không thấy một tù nhân bị ngược đãi. Họ thấy một nữ hoàng lộng lẫy, giàu có tột bậc, nhưng bất lực. Thông điệp Aurelian gửi đi tàn độc hơn bất kỳ lưỡi gươm nào. Nhìn xem, nữ hoàng của các người chỉ là một món đồ trang sức nặng nề. Sự giàu có của phương Đông chỉ là gánh nặng nếu không có sức mạnh của đàn ông La Mã chống đỡ. Khoảnh khắc bàn tay lính canh chạm vào nách bà để giữ bà đứng thẳng, nữ hoàng Zenobia vĩ đại đã chết. Bà không chết vì mất máu, bà chết vì sự thảm hại. Khán giả La Mã hả hê. Còn những sứ giả từ các nước chư hầu đang lẩn khuất trong đám đông thì rùng mình lạnh gáy. Họ hiểu thông điệp ngầm. Kháng cự La Mã không dẫn đến cái chết anh hùng. Nó dẫn đến việc bạn trở thành một con rối sang trọng, sống nhờ vào hơi thở của kẻ thù. Vở kịch kết thúc, đám đông giải tán, và Zenobia, bà được đưa về biệt thự. Để bắt đầu bản án chung thân thực sự im lặng. Sợi xích vàng 30 kg được tháo ra khỏi cổ bạn. Bạn được đưa lên xe ngựa, chạy thẳng về một biệt thự tuyệt đẹp ở Tiber, ngoại ô Rome. Cổng đóng lại, và sự im lặng bao trùm. Bạn chờ đợi điều gì tiếp theo? Một liều thuốc độc trong bữa tối, một sát thủ lẩn khuất trong bóng đêm. Không, điều đáng sợ nhất đã xảy ra, sự bình thường. Không còn lính canh hà khắc, không còn khẩu phần ăn chết đói. Chỉ có những ngày dài vô tận trôi qua trong sự nhàn hạ đến phát ốm. Bạn thức dậy, bạn ăn bánh mì La Mã, bạn mặc áo lụa La Mã, stola,
bạn tản bộ trong khu vườn được cắt tỉa tỉ mỉ theo phong cách La Mã. Và đây là đòn kết liễu tàn độc nhất của hệ thống sự đồng hóa gen. Các con gái của bạn, những công chúa cuối cùng mang dòng máu Palmyra kiêu hãnh, được sắp xếp hôn nhân. Cho ai? Cho chính những nghị viên La Mã, cho những người đàn ông thuộc về bộ máy đã ra lệnh tàn phá quê hương bạn. Hãy tưởng tượng cảm giác đó. Bạn phải ngồi ở hàng ghế đầu trong đám cưới. Bạn phải mỉm cười. Bạn phải chúc phúc khi kẻ thù nắm tay con gái bạn. Và cứ thế, dòng máu hoàng gia Palmyra không bị đổ xuống đất để tưới cho hạt giống hận thù. Nó bị pha loãng, nó bị hòa tan vào dòng máu của kẻ chiến thắng, từng chút một qua từng thế hệ, cho đến khi không còn ai nhận ra sự khác biệt. Đó là cách La Mã dọn dẹp hiện trường hoàn hảo nhất. Họ không chôn vùi kẻ thù, họ tiêu hóa kẻ thù. Họ biến sự tồn tại của bạn trở nên vô hại, dễ chịu và tiện nghi đến mức chính lịch sử cũng ngáp dài và quay mặt đi. Nữ hoàng Zenobia đã chết vào ngày diễu hành. Người phụ nữ đang sống trong biệt thự này chỉ là một bóng ma biết thở. Và cái giá của việc được sống này, nó đắt hơn bất kỳ cái chết nào bạn có thể tưởng tượng. Hãy tua nhanh kim đồng hồ. 10 năm sau, một buổi chiều muộn tại Tiber. Bạn ngồi đó, một người đàn bà luống tuổi, da đã mồi, tóc đã bạc, ánh nắng vàng vọt của nước Ý đổ dài trên những bức tượng cẩm thạch trong vườn. Yên bình, quá yên bình. Bỗng nhiên, tiếng cười đùa vang lên từ đài phun nước. Đó là những đứa cháu của bạn, dòng máu của bạn, tương lai của bạn. Chúng chạy ùa vào lòng bạn, đôi mắt đen láy, sâu thẳm, nét di truyền duy nhất còn sót lại của sa mạc Syria. Nhưng khi chúng mở miệng, trái tim bạn thắt lại. Không phải tiếng Aramaic, không phải tiếng Hy Lạp của triều đình Palmyra, là tiếng Latin, trôi chảy, hoàn hảo, tàn nhẫn. Chúng khoe với bạn thanh kiếm gỗ mới đẽo. Chúng đang chơi trò lính Lê Dương. Đứa cháu trai bé bỏng vung kiếm, hô vang tên thần Jupiter, hào hứng kể về việc quân đoàn La Mã dũng cảm tiêu diệt những kẻ man dợ ở phương Đông. Những kẻ man dợ, đó là từ chúng dùng để gọi dân tộc của bạn. Và bạn không thể sửa lưng chúng, vì nếu bạn nói ra sự thật, bạn sẽ biến chúng thành kẻ thù của chính đế chế đang nuôi sống chúng. Đó là khoảnh khắc lưỡi dao thực sự đâm thấu tim, không phải trên chiến trường, không phải trong lễ diễu hành, mà là ngay tại đây, trong khu vườn đầy hoa hồng này. Bạn nhận ra mình là người sống sót cuối cùng của một nền văn minh đã chết. Bạn là một viện bảo tàng sống mà không ai muốn ghé thăm. Mỗi khi bạn mở miệng nói tiếng mẹ đẻ, không gian trả lại sự im lặng, không ai hiểu, không ai quan tâm. Ngôn ngữ của bạn, văn hóa của bạn, niềm kiêu hãnh của bạn đang chết dần theo từng nhịp thở của chính bạn. Cái giá của sự sống sót là đây, sự cô độc tuyệt đối giữa những người thân yêu nhất. Bạn nhìn những đứa cháu mình, chúng là người La Mã. Rome đã không chỉ chiếm đất đai của bạn, Rome đã chiếm đoạt cả dòng máu của bạn, lập trình lại nó, biến nó thành công cụ để duy trì sự vĩnh hằng của đế chế. Nữ hoàng Zenobia đã bị hành quyết công khai vào năm 274. Người đàn bà đang ngồi đây chỉ là một cái bóng vô danh, một chú thích bên lề trong cuốn sách lịch sử do kẻ khác viết. Bạn nhắm mắt lại, và trong bóng tối đó, bạn nhận ra một sự thật tàn khốc. Thà chết dưới lưỡi gươm để trở thành bất tử trong những bài ca dao, còn hơn sống để nhìn thấy chính mình bị lãng quên ngay khi tim còn đang đập. Phần 5. Zenobia chết năm nào? Không ai biết. Sách sử bỏ trống ngày tháng đó. Không có lăng mộ vĩ đại, không có ngày quốc lễ. Bà biến mất như một gợn sóng nhỏ trên mặt hồ phẳng lặng của đế chế. Hãy so sánh sự im lặng đó với một cái tên khác, Boudica. Nữ hoàng của tộc Aisne, người đã thiêu rụi London, người đã chọn uống thuốc độc tự sát thay vì để La Mã bắt sống. Kết cục của bà ta là thảm sát, quân đội bị tiêu diệt. Nhưng ngày nay, tượng đài Boudica đứng sừng sững ngay giữa London. Tên bà là biểu tượng bất tử của tự do. Nghịch lý nằm ở đó. Boudica chết để trở thành huyền thoại, Zenobia sống để trở thành một chú thích bên lề. La Mã đã đúng, và họ tàn nhẫn đến mức thiên tài. Họ hiểu rằng đòn trừng phạt khủng khiếp nhất không phải là cái chết. Cái chết là sự giải thoát. Cái chết đóng băng người anh hùng ở đỉnh cao vinh quang. Hình phạt thực sự là thời gian, là để bạn sống đủ lâu để chứng kiến sự sụp đổ của chính mình. Là để bạn già đi, xấu xí đi, yếu đuối đi và trở nên tầm thường trong mắt những người từng tôn sùng bạn. Đó là công nghệ khoan dung của quyền lực. Và đừng lầm tưởng cỗ máy này đã dừng lại cùng sự sụp đổ của Rome. Hãy nhìn xung quanh bạn. Khi một nhân vật quyền lực ngã ngựa ngày hôm nay, nếu họ bị xử lý công khai, họ trở thành biểu tượng. Nhưng nếu họ được khoan hồng, nếu họ được phép rút lui vào bóng tối, sống cuộc đời an nhàn, vô hại, đó là lúc họ thực sự bị tiêu diệt.
Họ trở thành những vật trang trí trong khu vườn của kẻ thắng cuộc, hữu dụng duy nhất như một lời nhắc nhở kháng cự là vô ích. Lần tới, khi bạn nghe tin một ai đó được tha bổng hay đối xử nhân đạo sau một thất bại chính trị, đừng vội mừng cho họ. Hãy nhớ đến Zenobia trong khu vườn vắng lặng đó. Hãy tự hỏi, họ được cứu sống hay họ đang bị kết án để trở nên vô nghĩa? Lịch sử được viết bởi kẻ chiến thắng, đúng. Nhưng sự thật thường nằm trong những khoảng trắng mà họ cố tình bỏ quên. Hồ sơ về Zenobia khép lại ở đây, nhưng nhà kho của chúng ta vẫn còn hàng ngàn tập tài liệu chưa ai dám chạm tới. Nếu bạn đủ can đảm để nhìn vào vực thẳm và muốn tiếp tục giải mã những lời nói dối được bọc đường của lịch sử, hãy đăng ký kênh Giải mã quá khứ. Đừng chỉ học thuộc lòng quá khứ, hãy mổ xẻ nó.